nhẹ tốt nhất tại Việt Nam. Với hai màu cơ bản là trắng và xanh đậm, Suzuki Super Carry Truck mang lại cảm giác mạnh mẽ, an toàn, vững chãi. Xe có kích thước nhỏ gọn, tiện lợi, chiều dài tổng thể 3,240m, chiều rộng tổng thể 1,393m, chiều cao tổng thể 1,765m. Bán kính xoay vòng nhỏ giúp xe quay đầu dễ dàng, phù hợp với điều kiện đường xá nhỏ hẹp. Động cơ 4 xi lanh 1 lít đạt tiêu chuẩn Euro 2, phun xăng điện tử, tiết kiệm nhiên liệu và vận hành mạnh mẽ. Hệ thống treo siêu khỏe, thắng đĩa an toàn, các lá nhíp siêu khỏe và khung sườn vững chắc. Một trong những dòng xe thương mại khác của Suzuki là xe tải Super Carry Pro, hay còn được gọi là bạn đường lý tưởng, với 3 tông màu trắng, bạc, xanh dương, tạo cảm giác dễ chịu, gần gũi và quen thuộc. Xe có kích thước nhỏ gọn, tiện lợi, chiều dài tổng thể 4,155m, chiều rộng tổng thể 1,680m, chiều cao tổng thể 1,895m. Với trang thiết bị chính bao gồm vô lăng 2 chấu polypropylene, công tắc điều khiển đèn cabin 3 vị trí, chắn nắng bên tài, mồi thuốc, hộc đựng đồ, ghế bằng vani xám, tay nắm ghế phụ, đèn pha halogen, cần gạt nước phía trước 2 tốc độ, chắn bùn trước, 2 dây đai an toàn, 3 điểm ELA, thanh gia cố, hệ thống lái trợ lực, quạt gió nóng lạnh, anten, CD, radio, MP3. Bên cạnh đó, xe còn có những tiện ích làm hài lòng mọi mong đợi của khách hàng. Đệm bước chân và tay nắm hỗ trợ giúp việc ra vào cabin được dễ dàng. Ngăn chứa đồ thuận tiện với hộc đựng đồ và ngăn đựng cho tài xế có thể chứa những vật dụng nhỏ nằm trong tầm với. So với các loại xe tải Trung Quốc, xe thô sơ, xe tải Suzuki với công nghệ và chất lượng Nhật Bản sẽ mang lại nhiều lợi ích kinh tế cho người sử dụng, như chở được nhiều hàng hóa hơn, tiết kiệm nhiên liệu, phụ tùng thay thế chính hãng, độ bền lên đến 25 năm, chính sách và dịch vụ hậu mãi rộng khắp toàn quốc. Thùng xe Super Carry Pro giúp tôi tháo dỡ hàng hóa một cách dễ dàng vì có thể linh hoạt mở ra từ 3 phía, và hơn nữa là chứa được rất nhiều hàng hóa. Ở đuôi và bửng xe còn có chốt khóa giúp tăng tính an toàn hơn khi vận chuyển hàng hóa. Bên ngoài và bên trong bửng xe còn có các móc giúp tôi buộc hàng hóa chặt hơn một cách thuận tiện. Phía sau còn có khung bảo vệ giữ cho hàng hóa của tôi khỏi di chuyển và va đập vào cabin. Tuy diện tích thùng khá lớn, nhưng Super Carry Pro có tổng diện tích khá nhỏ và dễ dàng vận chuyển vào những con đường khác nhau với những địa hình khác nhau như đường trường, đường đá, đường hẹp, đường uốn khúc. Khi lái xe này, tôi cảm thấy rất an toàn và thoải mái. Thiết kế rất đẹp. Bảng điều khiển thiết kế bắt mắt theo kiểu xe du lịch, với ngăn chứa vật dụng và hộc đựng đồ được sắp đặt thông minh, giúp nâng cao hiệu quả sử dụng. Với động cơ tráng nhôm 16 van 1,6 lít giúp tăng cường tiết kiệm nhiên liệu cho xe. Hệ thống giảm sóc nhẹ và chắc chắn đặc biệt an toàn khi phanh gấp. Lớp xe 14 inch vừa khít với mâm xe hợp kim với cấu tạo 5 bu lông nhằm gia tăng sự bền bỉ và chắc chắn. Sản phẩm xe tải Suzuki Super Carry Pro và Super Carry Truck hoàn toàn mới đã và đang được thị trường Việt Nam đánh giá cao, chiếm 80% thị phần xe tải nhỏ dưới 1 tấn. Xe tải Suzuki Super Carry Pro và Super Carry Truck hoàn toàn mới với diện tích thùng rộng rãi, khả năng vận hành tối ưu là sự lựa chọn lý tưởng cho các doanh nghiệp kinh doanh hiện tại và tương lai. Thoải mái và tiện nghi như một chiếc xe du lịch, xe tải Suzuki còn rất linh hoạt trong việc đáp ứng các nhu cầu người tiêu dùng. Với xe tải Suzuki sẽ giúp người tiêu dùng đạt được hiệu quả về tiết kiệm nguyên liệu, chi phí, thời gian sử dụng dài, khả năng thu hồi vốn chắc chắn.